Mến chào cô bác anh chị, các bạn và các em. Đã có bao giờ cô bác anh chị em và các bạn mình đi ăn nhà hàng mình đã chọn món thịt bò xào hành gừng chưa nè? Và đã có bao giờ mình tự hỏi là tại sao những cái miếng thịt người ta cắt dày mà nó lại không bị cứng, không bị khô? Bên ngoài nó áo một lớp gia vị và có màu đậm đậm rất là hấp dẫn luôn. Còn bên trong thì thịt lại mềm và nó vẫn giữ được cái vị ngon của thịt bò và rất thơm nữa. Hành nó không có bị mềm nhũn mà nó vẫn giữ được độ giòn. Tìm hiểu cách làm của nhà hàng, hôm nay Bình Khuyên chia sẻ để cô bác anh chị em mình có thể tự làm tại nhà. Từ nay mình không có cần đi nhà hàng nữa mà vẫn có thêm một món bò xào hành gừng thiệt là thơm ngon, hấp dẫn, thịt mềm. Món này mình có thể ăn với cơm, ăn với bún hay là mì. Bây giờ mình sẽ cùng làm nè. Nguyên liệu rất đơn giản, mình vừa coi vừa làm cho nhanh. Bình Khuyên cũng có ghi luôn bên dưới video trong phần mô tả. Và theo tìm hiểu thì Bình Khuyên được biết không phải lúc nào người ta cũng làm thịt thăn phi lê đâu, mà chỉ cần cái thịt không có gân như ở đây. Mình mua cái thịt này để nấu phở, rồi mình lọc mình lấy cái phần nạc. Sau đó mình lau sạch bằng khăn giấy. Mình được ở đây một miếng thịt không có gân, không có mỡ vụn. Rồi mình sẽ cắt hai ra. Và trong món này thì người ta sẽ cắt dày chứ không có mỏng. Nó độ dày khoảng 2mm, tối đa là 2,5mm. Cái miếng thịt này nó rất ngon bởi vì nó có từng cái mỡ phía bên trong như vậy nè, thì nó rất mềm. Mặc dù nó là thịt đùi đó, nhưng mà mình cắt ra như vậy mình xào rất là mềm luôn. Và không chỉ xào không như vậy nó mềm đâu, tiếp tục mình sẽ coi để biết bí quyết. Thịt bò xào luôn luôn được cắt ngang thớ, tức là cái xớ thịt nó chạy dài, mình sẽ cắt ngang lại. Ở đây là 7g gừng, mình sắc sợi hoặc là bằm nhỏ. Rồi 4 cọng hành lá, cái phần lá mình cắt 4cm độ dài. Còn cái phần cọng này thì mình sẽ chẻ ra, bởi vì cái hành này nó lớn quá. Mình mua cái hành nhỏ, khi mình xào xong đó sẽ ngọt hơn. Rồi mình cũng cắt độ dài khoảng 4 hoặc là 5cm. 180g hành tây này mình khuyên cắt ra múi cam 4 hoặc là 5mm. Nhớ là tách cái múi hành tây ra cho nó rời. Ớt không cay thì mình cũng cắt ra luôn. 4 tích tỏi, mình đập cho nó ra cái hương thơm. Sau đó mình mới bằm cho thiệt là nhuyễn. Món này mình có thể ăn với cơm hoặc là ăn với mì. Nếu ăn mì thì mình đi trụng mì, hoặc là ăn bún thì trụng bún. Là 530g thịt vừa cắt xong. Mình sẽ ướp vô đây là 1/2 muỗng canh nước tương. Đây là cái nước tương Maggi. Hắc xì dầu, người ta gọi là xì dầu đen hay là xì dầu đặc biệt. 1/2 muỗng canh. Cái này nó sẽ cho ra cái màu đẹp, giống như là trong các món xào của người Hoa. Ở đây là dầu hào hiệu con gấu. Mình cũng lấy 1/2 muỗng canh luôn. 1/3 muỗng cà phê đường. Và đây là bí quyết để thịt bò mềm. Nhà hàng người ta sẽ cho baking soda, tức là muối nở. Và người ta sẽ cho khoảng 1 muỗng cà phê. Tuy nhiên là mình khuyên cho nửa muỗng cà phê thôi. Cái muối nở này nó không có độc, bởi vì người ta sử dụng để làm bánh cupcake hay là muffin. Rồi ở đây là 1 muỗng canh tinh bột bắp, còn gọi là bột bắp màu trắng tinh. Và nếu như nhà ăn được dầu mè ép nóng thì mình cho 1 muỗng canh. Ở nhà mình khuyên có người không có chịu được cái mùi này, thành thử mình khuyên cho 1 muỗng canh dầu mè ép lạnh, có màu vàng. Sau đó mình sẽ bóp trộn cho thiệt kỹ. Nhớ là phải trộn cho thiệt kỹ, bởi vì không thôi giữa hai cái miếng thịt này nè, nó sẽ khó thấm gia vị nó sẽ không có đều. Tiếp theo mình sẽ cho 1 muỗng canh rượu nấu ăn, nó sẽ tăng hương vị cho thịt bò xào. Và tiếp tục bóp trộn cho thiệt đều và không có cần ướp lâu. Sau khi trộn xong thì mình để ở đây.
Và chuẩn bị thêm cái gia vị xào. Đó là mình cho vào đây là 2 muỗng cà phê hắc xì dầu. Rồi nửa muỗng canh dầu hào. Với lại 1 muỗng canh rượu nấu ăn. Và 80ml nước. Xong mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn vào chảo. Chờ cho dầu nóng. Lúc này mình sẽ cho củ hành tây trắng với lại gốc trắng của hành lá. Mình chừa cái lá hành lại với lại gừng, tỏi lại luôn. Xào ở lửa trung bình lớn, thiệt nhanh. Sau đó mình sẽ cho vào đây 1/8 muỗng cà phê đường. 1/4 muỗng cà phê muối cho nó có gia vị. Và đảo nhanh qua giống như cái thời gian mình khuyên đảo ở đây. Thì hành nó hơi bắt đầu chuyển màu hơi trong như vậy. Thì mình lập tức cho ra dĩa. Như vậy thì giữ được cái hành nó giòn đó. Không thôi nó bị mềm mất ngon. Tiếp theo mình sẽ cho 1 muỗng canh dầu ăn vào trong chảo luôn. Và lúc này mình sẽ cho thịt bò. Lưu ý khi mà cho thịt bò vào xong mình chỉ dàn đều ra, trải một lớp ở trên chảo. Mình chỉ để im vậy đó. Mình chờ cho đến khi nào mà mình thấy nó nâu lên bên dưới thì lúc đó mình mới lật. Thường khi hồi xưa thì cho thịt bò vô cái bình khuyên xào. Như vậy thì làm cho cái miếng thịt bò nó bị ra nước, nó mất đi cái chất ngọt. Đây là cái cách của nhà hàng người ta làm, tức là người ta sẽ để lửa lớn, rồi sau đó chờ cho đến khi nâu vàng lúc đó mới lật. Lật xong rồi sẽ xào lên. Như vậy thì cái miếng thịt nó giữ được độ ngọt do cái phía bên ngoài nó rám lên đó. Sau khi mình xào chín khoảng 50%, lúc này mình sẽ cho tỏi với lại gừng vô luôn. Và mình tiếp tục đảo lên cho thơm. Làm như vậy thì tỏi gừng nó không có bị cháy, mình ăn tốt cho sức khỏe. Sau khi xào thơm rồi, thịt lúc này chín cũng khoảng 70%, thì mình sẽ cho 1 muỗng canh rượu nấu ăn vô để cho nó tăng cái hương vị. Ở nhà hàng người ta sẽ cho nó phượt lửa lên, nhưng mà ở đây nhà mình không có làm được đó, thì mình chỉ xào ở lửa thiệt lớn. Rồi cho hết 2 muỗng cà phê hắc xì dầu nè, muỗng cà phê rưỡi dầu hào, tức là nửa muỗng canh. Sau đó mình sẽ trộn đều cho chín luôn. Lúc này nhìn thấy nó chín cũng khoảng 90% rồi đó. Mình cho 80ml nước và cũng vẫn để lửa lớn luôn. Đảo nhẹ qua, lúc này thịt rất nhanh cạn. Mình tắt lửa và cho cái hành lá xanh vô, cho ớt vô luôn. Đảo sơ cho nó đều. Đừng đảo lâu quá cái hành nó mất độ giòn. Rồi mình sẽ cho cái hành trắng đã xào vô luôn. Bây giờ mình sẽ trộn đều lại. Bếp mình cũng đã tắt luôn rồi. Thơm thiệt là thơm luôn. Và cái màu cũng thiệt đẹp. Cái sốt xào thì sệt. Cô bác anh chị em và các bạn mình thử cách này đi, sẽ thích liền luôn đó. Rắc tiêu lên rồi mình cho ra dĩa, đừng để trong chảo nó sẽ bị dai. Vào cái nhà có khách và ai ăn cũng khen. Mình khuyên mến chúc cô bác anh chị và các bạn cùng gia đình có thêm món thịt bò xào thơm mềm, ngon đặc biệt, nhanh lẹ cấp tốc để có thể ăn với cơm, với bún hay là với mì. Thử rồi nói cho má nghe cái thịt bò nó cái vị nó như thế nào, rồi nó mềm hay nó cứng hay nó dai hay nó sao. Lấy cái nĩa đi. Nếu ăn cái đũa không được thì lấy cái nĩa. Moment. Được. So. Cái này ngon. Mềm. Ngon. Tốt. Thì có geschmack thấm vào thịt được. Xong ăn, cắn vào nó ra cái geschmack. Cái saft und so. Mà làm giống như restaurant đó con. Làm cái muỗng này. Không gấp đũa được thì gấp múc muỗng. Ngon, gấp thịt ha.
Ngon. Ngon lắm. Thấm được nhiều. Anh hai cầm đũa không có rành gì hết anh hai ơi. Và bây giờ thì hai mẹ con mến chúc cô bác anh chị và các bạn cùng gia đình luôn được nhiều sức khỏe. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại ở video kỳ tới.